Mến chào các bạn đến với một bài giảng mới của Y Dược TV. Tiếp tục chuỗi series video khoa học các liều thuốc. Hôm nay Y Dược TV chia sẻ đến các bạn các liều bệnh đau họng. Thì đau họng là một triệu chứng chính của viêm họng do vùng thành sau của họng bị sưng. Viêm họng có nhiều nguyên nhân như là do virus, hoặc cúm, vi khuẩn, vi nấm, yếu tố môi trường, và cũng hay gặp như là do bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản, hay còn gọi đó là G. Để chẩn đoán phân biệt được nguyên nhân là do đâu, thì khi một bệnh nhân tới nhà thuốc của chúng ta kèm các triệu chứng như là đau họng, khó nuốt, nuốt bị vướng, khàn họng hay là bị mất giọng, thì chúng ta còn hỏi bệnh nhân là có bị sốt hay là không, để chúng ta tách được hai nhóm bệnh này. Nếu không sốt thì ta nghĩ tới đó chính là do yếu tố môi trường bên ngoài, như là tính chất công việc phải nói nhiều, hay là do bệnh nhân tiếp xúc với các chất gây ô nhiễm môi trường. Còn đối với bệnh trào ngược dạ dày thực quản này, mình sẽ có video các liều điều trị sau ha. Trong phạm vi video ngày hôm nay, mình chia sẻ các liều bệnh đau họng do virus và vi khuẩn. Còn vi nấm, các bạn xem khóa học nâng cao trong ytv.com. Để chẩn đoán phân biệt được nguyên nhân là do virus hay là vi khuẩn, thì đầu tiên ta xét tới trường hợp đó chính là tính chất đau. Đối với nguyên nhân là do vi khuẩn thì chỉ tập trung tại vùng bị nhiễm khuẩn, đó là chỉ đau tại vùng họng nhưng rất đau do nội các hạch bạch huyết ở cổ, amidan xương to, nội mũ. Còn đối với đau do virus thì không chỉ đau tại vùng họng mà còn đau mỏi cơ, nhức mỏi khắp người, cảm giác rất là mệt mỏi, nhưng đau tại vùng họng thì ít hơn so với vi khuẩn. Ngoài ra, viêm họng do virus hoặc cúm thì thường kèm theo là sung huyết mũi, chảy nước mũi trong, nghẹt mũi, hắt hơi và đôi khi là có đàm trong. Còn đối với vi khuẩn thì không có trường hợp này, đôi khi ngứa cổ chỉ ho khan mà thôi. Còn nếu ho cái đờm vàng hoặc là xanh thì đã là một bệnh lý đường hô hấp dưới như là viêm phổi hoặc viêm phế quản. Hôm nay mình chỉ nói tới là trường hợp bị viêm đường hô hấp trên, đó chính là bệnh viêm họng thôi nha. Vậy công thức các liều của bệnh viêm họng đó là điều trị nguyên nhân cộng cho điều trị triệu chứng và kèm theo thuốc hỗ trợ. Đối với viêm họng do virus hoặc cúm thì điều trị nguyên nhân ta không thể nào sử dụng kháng sinh được. Thông thường bệnh sẽ tự khỏi từ 7 đến 14 ngày. Khi ta xác định được nguyên nhân là do virus hoặc cúm thì ta cần phải tiên lượng được thời gian lưu bệnh là khi nào để mà tư vấn hợp lý cho bệnh nhân và chỉ điều trị triệu chứng cũng như là nâng cao sức đề kháng để nhanh chóng khỏi bệnh. Đây là liều thuốc tham khảo viêm họng do virus mà Y Dược TV đưa ra. Còn đối với viêm họng do vi khuẩn thì ta cần xác định được và lựa chọn kháng sinh hợp lý để điều trị. Mình có làm một video về phổ vi khuẩn, các bạn xem lại video này nha. Thì viêm họng do vi khuẩn thì thường là do con vi khuẩn liên cầu Streptococcus pyogenes, hay còn gọi là liên cầu beta nhóm A, thuộc phổ vi khuẩn Gram dương. Và trên thực tế, ngoài tác nhân này ra thì các bạn không cần phải nghĩ thêm các tác nhân nào khác. Và hiếm khi là do vi khuẩn Gram âm, ví dụ như là lậu cầu. Vấn đề về bệnh lậu cầu các bạn tham khảo trên ytv.com. Vậy thì những thuốc có tác dụng điều trị vi khuẩn Gram dương Streptococcus pyogenes này bao gồm những loại thuốc nào? Như là amoxicillin hoặc amox kết hợp với axit clavulanic, hay là nhóm sulfalaporin thế hệ 1 và thế hệ 2. Ngoài ra còn có theo là nhóm marulic, neoquinolone, clindamycin hay cả là doxycycline. Thì tất cả những loại kháng sinh này đều diệt được vi khuẩn liên cầu beta nhóm A. Nhưng đối với con liên cầu beta nhóm A này gây ra bệnh viêm họng thì hiện tại còn rất nhạy và chưa được kháng với penicillin, và cũng như là không tiết ra chất beta-lactam để đỡ kháng thuốc. Nên chúng ta cần ưu tiên lựa chọn kháng sinh nhóm beta-lactam có phổ kháng khuẩn tương đối hẹp để điều trị, mà không cần dùng tới là các kháng sinh phổ rộng khác. Tránh cái tình trạng đó chính là trâu bò chọi nhau mà ruồi muỗi chết. Cũng như là vi khuẩn này rất dễ tiêu diệt, nên chúng ta không cần sử dụng là kháng sinh phổ rộng để điều trị. Nếu ví như là bố tạ nghìn cân
mà chỉ dùng để đập một con muỗi thôi. Nên mình ưu tiên sử dụng Amox hoặc là Cefalosporin thế hệ 1. Trừ khi bệnh nhân có tiền sử dị ứng với nhóm beta-lactam thì chuyển sang là sử dụng nhóm Marolic. Tiếp theo là điều trị triệu chứng viêm, bao gồm là sưng, nóng, đỏ và đau. Thì điều trị triệu chứng sưng viêm, ta có thể dùng alpha-chymotrypsin hoặc là nhóm corticoid. Còn triệu chứng nóng, đỏ và đau, ta sử dụng nhóm thuốc giảm đau, đó là paracetamol cho bệnh nhân. Tiếp theo là thuốc hỗ trợ điều trị, như là bán thêm cho bệnh nhân là nước muối súc miệng, nhằm kẹo bớt đau rát cổ họng và bổ sung thêm vitamin C hoặc vitamin tổng hợp để tăng cường sức đề kháng. Đây là liều thuốc tham khảo bệnh viêm họng cấp do vi khuẩn mà Y Dược TV đưa ra. Các bạn muốn xem liều thực tế của mình thì trở thành membership site ydtv.com. Bây giờ các bạn cùng mình đi xem liều thực tế ngôi nhà thuốc họ bán, tư vấn, chẩn đoán và bán thuốc như thế nào nha. Ok, đi thôi. Xin chào các bạn. Hôm nay mình đi mua một liều thuốc bị đau họng và có bị nhiễm khuẩn. Xem thử là quầy thuốc nó sẽ tư vấn và chẩn đoán bệnh và bán thuốc như thế nào ha. Chị ơi, bán cho em liều thuốc đau họng đi. Em đau họng em có sốt không? Em chỉ sốt, em có sốt và đau họng bình thường thôi. Nuốt nước miếng hơi đau. Hơi đau hả? Dạ. Uống khoảng bao nhiêu ngày hết chị ha? Chờ chị tí. Mỗi lần nuốt nước miếng. Dạ. Một ngày hả? Cái viên đây nè, viên đây là viên trị gì vậy chị? Thì em cứ uống theo của chị đi anh. Nó cũng làm cho em viêm họng mà uống được hết. Như đây thôi. Em có sốt quá nha, sốt đau họng nhiều lắm. Sốt nữa hả? Nãy chị hỏi em sốt, em có sốt mà. Em được nhiêu ký rồi? Em 80 kg hả chị à? Ở đây trưa nghe nhạc hay ha. Chuẩn bị cúng đình á. Đây à. Nhìn mà có biết đâu mà. Nhiêu tiền hết chị? 18. 18.000 rẻ vậy? Uống vô đây là hết bệnh đúng không? Em uống phải trên 3 ngày. Cho 3 ngày hả? Rồi em uống hết, em cảm thấy mà đợi em tới mua chị tiếp nha. Mình biết các bạn sẽ đến cuối video này là người rất có khát tìm tòi và học hỏi. Để không bỏ lỡ những video của chúng tôi thì các bạn hãy đăng ký subscribe vào channel Y Dược TV để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.